Xin chào các bạn. Thường chúng ta hồi sinh những cây hoa lan như thế này bằng cách nào để giúp cho cây được phát triển nhanh hơn? Khi có những cây hoa lan với những chiếc lá nó đã bị thối, các bạn hãy kiểm tra thật kỹ để chúng ta không phải vội bỏ những cây này. Lá bị thối là nguyên nhân làm cho hoa lan kém phát triển, và điều này dẫn đến những cây hoa lan của chúng ta nó sẽ không bao giờ có hoa. Và mình chia sẻ cho các bạn cách để giúp những cây hoa lan này có thể phát triển được nhanh. Đó là cách chúng ta sẽ thực hiện việc trẻ hóa hoa lan. Các bạn sẽ tách hoa lan ra làm hai phần. Và phần này chúng ta sẽ gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Khi phục hồi bất kỳ hoa lan thì cách làm này rất quan trọng. Vì nếu các bạn không gỡ những chiếc lá này thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn. Và cắt bỏ những cành khô này. Và còn phần gốc này chúng ta sẽ bỏ hết chất trồng cũ. Và rễ đã bị hư rất nhiều. Nhưng không vì những rễ bị hư này mà các bạn sẽ bỏ những gốc hoa lan như thế này thì rất phí. Chúng ta sẽ cắt bỏ hết những rễ hư này. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta hãy lau khô. Và cách làm này nó cũng sẽ tạo điều kiện giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh.
Sau đó các bạn sử dụng cà phê chăm sóc những cây hoa lan. Chúng ta nên có cà phê để giúp cho cây được hồi sinh và phát triển rất tốt. Hãy dùng một thìa, cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội là chúng ta sử dụng được. Khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500ml nước. Sau đó các bạn sử dụng những bông mềm như thế này. Và chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta khi hồi sinh thì lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh phát triển tốt hơn. Và cũng từ những cách làm này thì khi phát triển lại thì những chiếc lá sẽ được xanh hơn. Và thúc đẩy khả năng quang hợp của cây rất tốt. Các bạn sẽ đặt phần gốc hoa lan này vào đây. Sau đó hãy cho nước cà phê này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước cà phê còn lại này các bạn đừng bỏ đi. Chúng ta sẽ dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan. Khi những cây hoa lan có những vết cắn phá của côn trùng. Và đây là điều kiện rất tốt để giúp cho những phần này được lành và không bị nhiễm khuẩn rất hiệu quả. Chăm sóc hoa lan bằng những loại phân bón hữu cơ, cây sẽ rất bền vững. Nó sẽ bảo vệ cho những chiếc lá được khỏe hơn. Lá luôn xanh và rất cứng cáp. Những phần này sẽ được lành lại rất nhanh. Và những cây hoa lan này nó sẽ có được những chiếc rễ rất khỏe. Trong những cách để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Nó sẽ được xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và chúng ta hãy sử dụng một tép tỏi.
tỏi sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm rất hiệu quả. Và điều này sẽ có tác dụng rất tốt trên những vết cắt của hoa lan. Các bạn dùng tỏi bôi vào đây và những phần cắt của rễ. Sau đó hãy để ở nơi mát trong 3 ngày và không tưới nước. Sau đó các bạn trồng lại cây. Chúng ta cho rêu vào. Và các bạn cũng không tưới nước cho cây trong 3 ngày. Và sau 3 ngày, các bạn sử dụng nước cà phê. Chúng ta tưới vào đây. Và cách làm này nó sẽ bảo vệ cho chất trồng không bị nấm, không bị nhiễm khuẩn rất hiệu quả. Và hãy để trong 25 phút. Và sau 25 phút các bạn lấy ra. Trong những ngày bình thường, chúng ta chỉ dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm như thế này là được. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho gốc cây này hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Các bạn sử dụng những ly nhựa có cắt lỗ. Chúng ta đậy lại. Còn với cây hoa lan này, sau 3 ngày rễ cũng đã khô lại. Và đây là điều kiện rất tuyệt vời để các bạn hồi sinh cây rất dễ. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Sau đó các bạn hãy cho nước vào. Và với cách làm này thì nước sẽ không chạm vào gốc của cây. Hơi nước sẽ được bốc lên để giúp cho gốc của cây ẩm nhưng không bị ướt. Các bạn đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng và thường xuyên kiểm tra để thêm nước ở đây. Và chúng ta hãy dùng nước để phun sương cho cây 5 ngày một lần. Hãy chờ cho cây hoa lan này hồi sinh. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được hồi sinh rễ. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này thì những chiếc rễ của hoa lan nó sẽ được hồi sinh một cách rất nhanh. Vì trong môi trường chỉ dùng hơi nước thì những chiếc rễ sẽ phát triển theo cách này. Nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Và giai đoạn này các bạn sẽ trồng lại một cách bình thường nhất
Một trong những phương pháp rất đơn giản, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển và được hồi sinh nhanh hơn. Còn với cây hoa lan này, nó đã được hồi sinh cây nhỏ, đang phát triển rất tốt và rất khỏe. Và đến giai đoạn này, mình cũng chia sẻ thêm cách chăm sóc đơn giản nhất để giúp cho cây nhỏ này nó được lớn nhanh hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời cho bất kỳ những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ trồng lại và chúng ta sẽ sử dụng vỏ thông. Các bạn cho một ít rêu vào đây. Và bằng những cách làm đơn giản như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được lớn rất nhanh. Sau đó các bạn hãy sử dụng nước cà phê và tưới vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được rất nhanh và rất khỏe mạnh. Với những cách làm này, các bạn sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta nó sẽ được hồi sinh rất dễ dàng. Còn với những cây hoa lan như thế này hoặc những thế này, các bạn sẽ dùng nước cà phê chăm sóc cho cây mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Sau đó chúng ta sẽ để cây vào vị trí cũ. Và kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Cây đã rất xanh tốt và đã rất khỏe mạnh. Với những cách làm như thế này, rễ sẽ được phát triển rất nhanh. Và nó giúp cho những gốc cây như thế này được hồi sinh rất nhanh và rất khỏe. Lá rất xanh. Với những chất hữu cơ bình thường nhất, các bạn vẫn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh nhanh theo cách này. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn có thể dùng cà phê bón cho cây mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Hoặc chúng ta chỉ dùng nước để các bạn phun sương như thế này là được. Và luôn đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng trong ngày. Nó sẽ giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Còn với những cây hoa lan như thế này, nó sẽ được phát triển rất tốt. Và lá cũng đã xanh, cứng cáp hơn, khỏe mạnh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó cũng tạo điều kiện giúp cho rễ phát triển được rất nhanh chóng. Một trong những giải pháp tuyệt vời. Trên kênh mình có chia sẻ nhiều cách và luôn có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan luôn được xanh tốt, phát triển khỏe mạnh hơn. Và nó xanh như thế này thì sẽ hứa hẹn một tương lai cây hoa lan này sẽ phát triển nhanh và có được nhiều hoa hơn. Các bạn vẫn thường xuyên dùng nước để tưới phun sương như thế này mỗi tuần một lần. Hoặc chúng ta có thể dùng cà phê để bón cho cây 2 tuần một lần. Nó giúp cho cây được lớn nhanh và rất khỏe. Và khi chúng ta sử dụng cà phê để chăm sóc cho những cây hoa lan, thì dù những cây rất yếu ớt, nó vẫn phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh.
Đây là điều rất tuyệt vời. Và hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.